Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm món kim chi bắp cải trộn chua ngọt, một món ăn ngon miệng, dễ làm và giúp chống ngán rất hiệu quả. Kim chi bắp cải trộn chua ngọt không chỉ giòn rụm, thấm vị khi dùng riêng mà còn dễ dàng kết hợp với nhiều món ăn khác. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này. Để tạo màu sắc đẹp và vị cay thì mình dùng 3 trái ớt chỉ thiên và 1 trái ớt sừng. Nếu ai không ăn cay được, mình thay thế bằng ớt sừng ha. Ớt thì mình bỏ cuống và hạt, cắt nhỏ và cho vào cối xay. Thêm 5 gam gừng và 15 gam tỏi, cắt nhỏ và đem đi xay nhuyễn. Hôm nay mình có một cây bắp cải khoảng 2 kg. Để làm kim chi bắp cải ngon, các bạn chọn bắp cải chắc tay và nặng nha. Bắp cải chắc thường có nhiều lá và ít không gian trống bên trong. Lá bắp cải nên chọn xanh tươi, không có dấu hiệu héo úa hoặc là bị sâu bệnh ha. Lá ngoài cũng có thể hơi héo một chút, nhưng bên trong vẫn tươi mới và giòn nha các bạn. Tránh bắp cải có vết thâm hoặc là hư hỏng. Nhớ kiểm tra thêm phần cuống để bảo đảm nó còn tươi ha. Bắp cải đã rửa sạch, mình cắt thành miếng vừa ăn, khoảng từ 3 đến 4 cm. Cà rốt mình gọt vỏ và bào sợi thành những sợi mỏng, hoặc có thể tỉa hoa và cắt lát để ăn cho giòn. Cho bắp cải vào một cái thau lớn. Cho cà rốt vào thau luôn. Rắc đều 40 g muối hạt và trộn cho thật đều. Và mình để ở đây khoảng 1 đến 2 giờ cho bắp cải mềm và tiết ra nước. Sau khi ướp muối được 2 giờ, bắp cải và cà rốt cũng đã mềm rồi. Mình vắt cho bắp cải ra bớt nước muối nha. Sau đó thêm vào đây 50 g đường. (50ml) nước mắm, 250ml giấm. Mình trộn đều cho bắp cải thấm gia vị. Tiếp đến mình cho hết vỏ tỏi ớt đã xay nhuyễn vào và trộn đều lên. Món ăn đã hoàn thành và sẵn sàng phục vụ rồi đó các bạn. Bây giờ mình có thể ăn liền cũng được, hoặc các bạn có thể để trong tủ lạnh từ 2 đến 4 giờ cho gia vị thấm sâu hơn và giòn hơn.
Để bảo quản lâu hơn thì sau 1 đến 2 ngày thì mình chắc nước trong thố ra và nấu sôi lại. Sau đó để nguội hoàn toàn và chan phần nước đã nấu vào bắp cải. Bảo quản trong tủ lạnh từ 1 đến 2 tháng ăn dần nha các bạn. Kim chi bắp cải kiểu Việt Nam có vị giòn ngọt của bắp cải, cà rốt, chua chua, cay cay, mặn ngọt rất ngon, rất thích hợp làm món ăn kèm với các món thịt, món nướng, các món ăn chiên rán có nhiều dầu mỡ, làm món ăn chống ngán vô cùng hiệu quả luôn. Cách làm lại vô cùng nhanh gọn. Cùng vào bếp làm ngay nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!